Hôm nay mình có ý định là làm cho một cái cục sạc laptop bình thường của nó là ra 20V, dòng sạc của nó là 3A, nay trở thành một cái bộ nguồn là có thể chỉnh được ra bao nhiêu vôn cũng được. Cụ thể là có thể chỉnh trên 0V cho tới là 28V các bạn. Để làm được điều này các bạn cần một cái VR10 key. Ở đây các bạn, mình đã hàng vào đây đúng vào vị trí thích hợp. Cuối video này các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mình mô tả chi tiết để các bạn làm theo các bạn nha. Bây giờ mình nói sơ qua, đó là VR10 kilo này có 3 chân, thì 2 chân ngoài cùng là hàng vào âm dương của tù lọc nguồn. Tù lọc nguồn này á, là cái kia nó là 25V 470mW các bạn. Bây giờ mình thay lớn hơn để có thể chỉnh điện áp cao hơn các bạn nha. Lớn hơn là bao nhiêu các bạn? Là 50V 1000 microfarad. Lớn hơn nhiều các bạn nha, để có thể chỉnh được lên tới 28V thì mới an toàn, không bị cháy nổ các bạn nha. Còn điểm dựa của cái VR10 kilo này thì các bạn hàng vào chân số 1. Chân số 1 của con chip điều chỉnh điện áp là TL các bạn, 431. Và mình sẽ dùng cái đồng hồ tự chế của mình cắm vào đây để có thể đọc được cái điện cho nó dễ dàng các bạn nhé. Là các bạn thấy nó sẽ có tác dụng. Đó, đang xuống các bạn nhé. Bây giờ mình tiếp tục vặn ngược chiều kim đồng hồ cho nó xuống 12V các bạn nha. Nếu các bạn cần điện áp 12V để làm những việc quan trọng nào đó của chính bạn thì các bạn cứ chỉnh xuống. Tiếp tục chỉnh xuống nè. Mình sẽ dừng xem 9V. Nếu các bạn cần 9V để làm cái gì đó và tiếp tục vặn nữa thì nó sẽ xuống 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn nha. Tiếp tục các bạn. Bây giờ là lúc mình hưởng thụ cái thành quả mình làm được. Sau khi cái VR này mình đã móc vào đúng vị trí, chỉnh cho nó ra điện 12V ở đây các bạn. Hai dây âm dương này mình thì kể thêm cái jack USB này để cắm cái đồng hồ vào. Đo cho được cái vôn của nó là 12.8 và dòng chưa có bởi vì chưa sạc. Bây giờ mình sẽ tiến hành lấy cái bình xe máy 12V 3.5A của xe máy các bạn nha, kẹp âm dương vào để cho nó sạc. Rồi, dòng đã ăn rồi các bạn. Bây giờ đã có dòng rồi các bạn nha. Hiện tại là 12.6V và 3.3A. Đúng với cái mức mà bình điện đi quy định là 3,5A 12V. Bây giờ các bạn muốn tăng dòng sạc lên thì các bạn chỉnh con ốc này theo chiều kim đồng hồ để tăng vôn lên là nó sẽ tăng dòng các bạn. 5A rồi các bạn ơi, 6A rồi, 7A rồi, 8A rồi, 9A rồi. Nó lên rất là thoải mái các bạn ha. Bây giờ 9A rồi là tưởng tượng nó sạc quá mạnh rồi các bạn. Mình sẽ giảm lui lại các bạn nha. Tiêu chuẩn là tầm 3,5. Đó, mình sẽ để mức 3,5 như là bình quy định. Ở đây mình thiết kế cái rắc này là để kiểm soát dòng sạc. Khi nhả cái này ra thì nó đo cái vôn của đang có cái bình này là mức 12V. Khi cắm vào là nguồn điện bên này tràn qua và nó sạc
chỉ thị mức vốn là 12,8, rất là tiện lợi các bạn ha. Nếu các bạn thích thì các bạn làm giống mình nha, và tiếp tục theo dõi video để biết được cái cách làm đồng hồ như thế nào, làm cái cục sạc laptop chuyển thành cục sạc ắc quy như thế nào các bạn nhé, rất là hay. Và ý tưởng tiếp theo của mình đó là sạc bên điện 24V vẫn được, các bạn chỉ cần chỉnh cái này cho nó lên lại 24V. Bây giờ mình sẽ nhả dây cắm ra bởi vì bên này 12V thôi nha, và mình chỉnh xem. Rồi 24V rồi các bạn. Đấy, các bạn với mức điện áp 24V này các bạn có thể sạc bình điện 24V các bạn nha. Và chúng ta sẽ tăng từ từ lên 25, 26 để cho nó có dòng sạc mạnh hơn. Rồi. Thật là đơn giản phải không các bạn? Rất là dễ làm luôn. Thôi các bạn tiếp tục theo dõi để làm theo ý thích của mình các bạn nha. Xin chào các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách để làm một cái nguồn súng. Bất kỳ nguồn súng nào cũng được các bạn. Làm một cách rất đơn giản, đó là chỉ thêm cái VR10 key này vào bên trong mặt của nó tại một vị trí thích hợp là nó sẽ thay đổi được điện áp ra từ 0V tới 20V hoặc là 24V tùy thích các bạn. Dùng tay bóc ra tách ra thôi các bạn ạ. Rồi đã ra được rồi, bây giờ chúng ta sẽ quan sát cái bo mạch bên trong bằng cách là cho nó ra hẳn đây các bạn ha. Ra hẳn rồi các bạn nha. Thoạt tiên chúng ta nhìn là bo mạch này có một cái kết cấu rất là vững chắc, rất là bền, an toàn, và mình cảm nhận ban đầu là nó rất là tốt các bạn ơi. Cục nguồn này làm rất là tốt bởi vì nó có dạng những cái kéo trắng này là chống rung động, chống va đập, và nó tăng độ bền, tăng tuổi thọ cho cái bo mạch. Nhìn qua là biết là đây là loại tốt rồi các bạn. Và chúng ta có thể tận dụng cái này để làm cái nguồn ra bao nhiêu vôn cũng được các bạn nha. Chỉ cần gắn cái VR nào VR10 key này vào vị trí thích hợp mà thôi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi các bạn ơi. Tiếp tục các bạn ơi, sau khi mà tháo ra rồi, mình đã thấy hai sợi dây nguồn điện 220V AC ra khỏi vị trí này để cắm vào đây cho nó đơn giản các bạn, để thao tác cho nó nhanh hơn nha. Và cái vị trí mà điện 12V DC ra của nó là cái rắc này, mình cũng tháo bỏ và lắp vào cái đuôi cắm này để thực hiện cái đồng hồ đo. Cái đồng hồ này các bạn mình sẽ gắn vào đây cho nó đo thuận tiện hơn. Tất cả những thao tác này chỉ là đơn giản làm cho nó dễ quay video thôi các bạn nha, không quan trọng lắm, và các bạn không cần làm cũng được, tùy mọi người nha. Và mục tiêu chúng ta sẽ gắn cái VR10 kΩ này vào vị trí thích hợp. Vị trí thích hợp mình nhắc lại đó là chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào âm và dương của tù lọc nguồn 470 25V này. Hai cái tù này mắc song song cho nên các bạn mắc ở đâu cũng được các bạn nha, bên tù nào cũng được hết. Mình nhắc lại, chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào chân âm và dương của tù điện lọc nguồn 470 25V này các bạn. Còn chân số 2, chân số 2 đây các bạn, mình đang nổ sợi dây màu đen này nhá. Chân số 2 là chân giữa. Chân số 2 này mình sẽ hàng vào chân số 1 của con TL431. Số 1 đây các bạn.
số 1, số 2, số 3 và mình sẽ hàng vào số 1 đây các bạn nhé. Còn hai trứng tụ là ở đây, sẽ hàng qua đây. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu hàng các bạn nha. Mình sẽ phóng to lên tí để các bạn theo dõi hàng nha. Tư thế hàng là như thế này các bạn. Hai chân ngoài của VR là chân số 1 và chân số 3 hàng vào hai chân âm dương của cái tụ lọc nguồn. Rồi hai chân ngoài mình đã hàng xong các bạn ha. Và chân số 2 của VR hàng vào chân số 1 của con ICTL. Rồi tất cả đã hàng xong. Và các bạn chỉnh cái này hơi đứng dậy một xíu để các bạn có thể thực hiện thao tác chỉnh con ốc này dễ dàng hơn. Giờ sẽ chiếu gần để các bạn xem là mình đã hàng thành công rồi nè. Và thế là tư thế bắt đầu chuẩn bị cắm điện thử và thụ hưởng thành quả. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cắm điện để thử các bạn. Trước hết mình sẽ cắm cái đồng hồ đo tự làm này để kiểm tra vôn và dòng ra của nó một cách thuận tiện nhất. Và hai cái dây điện này mình sẽ cắm vào nguồn điện 220V AC các bạn. Đã lên 12.4V các bạn. Sau khi mình hàng cái VR10 kg này vào vị trí nhất định nào đó, nó đọc là 12.4V các bạn nha. Và mình bắt đầu chỉnh. Mình sẽ cố ý chỉnh để cho nó thay đổi và điều mơ ước là sẽ được như vậy các bạn nha. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho nó giảm vôn bằng cách là vặn cùng chiều kim đồng hồ thì nó sẽ giảm vôn các bạn. Các bạn hãy chỉnh vào cái con ốc này các bạn nhé. Dùng cái đầu vịt lép mỏng 10V. Đang là 9V các bạn, 8V rồi các bạn. Nếu chúng ta vặn ngược lại thì nó sẽ lên các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ vặn ngược lại nha, là nó sẽ tăng lên. Bây giờ niềm mơ ước là nó sẽ vượt lên 12V các bạn nhé. Nếu các bạn vặn chậm thì nó sẽ thăng tiến từ từ. Rồi 12V các bạn, bắt đầu vượt lên trên 12V các bạn nè. 13V rồi. Mười 15V rồi các bạn. Các bạn muốn dừng bao nhiêu thì dừng lại các bạn nhé.
Rồi, điều mơ ước là 20V rồi các bạn. Thôi mình sẽ dừng ở đây các bạn nha. Và mình muốn nhắc nhở các bạn một điều này. Khi các bạn chỉnh lên điện áp cao hơn 12V, cụ thể đang là 21V này, thì các bạn chú ý là cái tù này các bạn phải thay nó lớn hơn nếu các bạn muốn trên 25V nha. Hiện tại tù của nó là 25V 470mm và hai cái mắc song song với nhau. Mình nhắc nhở như vậy các bạn nha. Rồi bây giờ sau khi cắm vào là nó luôn ổn áp các bạn á. Dù là mình vặn ở đâu thì mặt này nó vẫn là ổn định, không có thay đổi vôn các bạn. Bây giờ để chứng minh là nó lên cao thì nó có dùng được cái gì không, mình sẽ thắp sáng đèn led này các bạn ơi. Mình sẽ có hai dải đèn led này, mỗi dải là 12V. Bây giờ mình hiện tại mình đang mắc nối tiếp để cho nó khả năng chịu đựng tối đa là 24V và mình sẽ sắp sáng ở mức 21 này các bạn. Ở đằng sau này có cái rắc và mình đã chế sẵn cái đồng hồ này rất là tiện lợi đó các bạn. Bây giờ chỉ việc kẹp vào âm dương đúng của nó thì nó sẽ cấp nguồn mà thôi. Sáng rồi các bạn ơi, sáng rất đẹp luôn các bạn. Ánh sáng này làm cho đồng hồ nó chép, cho nên mình sẽ cho nó hắt về một bên là đồng hồ nó không bị chập nữa các bạn. Dòng tiêu thụ của hai cái này là 0,32A. Nhả ra vốn không thay đổi các bạn, dòng là về không thôi, nối vào rất là chuẩn các bạn á, vốn cũng không thay đổi, rất tốt các bạn. Bây giờ mình sẽ cho nó xuống, giảm điện xuống và mình sẽ cung cấp hai cái đèn led này mắc song song các bạn ha, thử xem sao. Rồi bây giờ muốn xuống thì đơn giản thôi các bạn ha. Giờ muốn xuống thì các bạn vặn ngược lại. Rồi mình muốn để 12.0 và hai cái này bây giờ mình lại mắc song song các bạn nhé. Đỏ vào đỏ, đen vào đen. Và nguồn cung cấp bây giờ cũng là như vậy nha, đen kẹp vào đen, đỏ kẹp vào đỏ. Rất sáng các bạn ơi, sáng rực rỡ luôn, quá sáng luôn. Dòng tiêu thụ bây giờ rất là lớn các bạn, 0,94, dòng tiêu thụ lớn quá, rất lớn các bạn ơi. Mình sẽ nhả ra, nó không thay đổi vốn các bạn á, chỉ có thay đổi dòng thôi, rất là mạnh luôn bạn ơi, thoải mái quá. Giả sử ở đây là 1A, nó cũng gần bằng 1A rồi các bạn nha, và nhân với 12V sẽ là được 12W các bạn. Công suất của cái nguồn này đáng thực hiện là 12W. Và nó có khả năng mạnh hơn các bạn nhé. Các bạn có thể cho nó thêm một cái nguồn gì đó, ví dụ mình đang có cái quạt này các bạn ha, mình cho giảm ánh sáng bớt cho nó dễ hoạt động. Mình đang có cái quạt này, mình có thể kẹp thử xem sao. Vừa chạy đèn vừa chạy quạt xem sao các bạn nha.
Ôi, rất mạnh các bạn, vốn không thay đổi mà dòng bây giờ là vượt lên 1.29 ampere. Mình nhả quạt ra các bạn, về dưới 1A liền ha. Rất tốt. Các bạn lưu ý là 12.0 này không có thay đổi gì các bạn nhé. Cái điều hay nhất của cái nguồn sung là như vậy, nó rất ổn định. Và các bạn bây giờ muốn dưới 9V, 6V thì các bạn cứ vặn cho nó xuống thôi. Rất đơn giản các bạn ơi. Rồi, vậy là mình xin dừng video tại đây các bạn. Chúc các bạn làm thành công nha. Và hẹn gặp lại. Hôm nay sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái cục sạc Samsung sạc điện thoại 5V lên thành 12V. Sau khi các bạn gắn cái VR này, các bạn chỉ cần mất 1 phút để gắn vào là nó sẽ sử dụng một cách thoải mái hơn, nhiều công năng hơn các bạn ơi. Chẳng những 12V mà các bạn có thể làm cho nó lên 15, 19, 20V. Bây giờ sẽ test để các bạn thấy kết quả mình đã làm, và từ đó bắt đầu yêu thích thì các bạn sẽ làm nha. Nếu cục sạc của nó là 5V chưa tác động các bạn nha. Và mình sẽ chuyển cái đồng hồ đó này qua cái cục sạc này đã tác động, rồi sau đó mình sẽ tiến hành chỉnh các bạn ha. Lúc đó mình sẽ tiến hành chỉnh. Rồi bây giờ vẫn xem như là 5V các bạn, và mình sẽ chỉnh ở con ốc này các bạn ha. Các bạn muốn mấy V mình sẽ chỉnh cho các bạn. Các bạn vặn nhánh thì nó lên nhánh các bạn nhé. Mình sẽ đưa gần cho các bạn xem. Rồi 12V các bạn có thể dùng 12V các bạn thích. Các bạn thích nữa thì các bạn lên nhé. Đó, rất là thoải mái các bạn ơi. Nó có thể lên tới 25V và mình đang lùi lại. Mình sẽ dừng 12 để sau đó mình sẽ chế các cái tải cho các bạn xem. 12V các bạn, rất là chuẩn các bạn nhé. Để khám phá bên trong, bắt đầu mở cái nắp này ra rất dễ dàng các bạn, và dùng vít bậy cái tấm này lên. Khi các bạn tháo ra thì nó rất là đơn giản các bạn. Đây là chi tiết 3 sợi dây hàng VR vào vị trí của bo mạch. Mình sẽ cùng lúc đưa lên hình ảnh cắt hàng vào cho các bạn thấy rõ nha. Nhưng bây giờ video này mình muốn giới thiệu là chỉ cần nâng lên 12V và dùng cho quạt máy để làm mát nếu các bạn muốn. Quạt là chạy rất là mạnh luôn các bạn. Dòng bây giờ đã lên được 0.64 ampere, rất thoải mái các bạn nha. Dòng này có thể lên được 1A các bạn nha, có nghĩa là các bạn có thể móc thêm một cái quạt máy nữa song song cũng được, tức là dùng 3 cái quạt máy đó các bạn. Mình tháo đồng hồ ra là nó sẽ ngưng nguồn cung cấp các bạn nhé.
Đồng hồ này rất là lợi hại các bạn ơi. Mình cũng tự làm luôn và giới thiệu cho các bạn cách làm nó ở trong cái video này luôn. Các bạn chú ý vào cuối video để xem các bạn nha. Đồng hồ này có nhiều chức năng lắm các bạn ơi. Nó có thể đo vôn được, đo vôn cũng được các bạn nha. Rất là thoải mái. Các bạn có pin thì đo pin, nó rất là thoải mái luôn các bạn. Ví dụ như mình muốn đo cho các bạn xem cái này nha. Ở đây mình có 2 viên pin, mình muốn đo là bao nhiêu vôn thì mình chỉ cần kẹp vào như thế này thôi các bạn nhé. Rồi, rất đơn giản các bạn. Nó trở thành đồng hồ đo vôn này, mình kẹp vào là nó đỏ lên các bạn này. Đó, 2 viên pin này đang nối tiếp với nhau là thành 5V và mình đo một viên pin thôi thì nó là 3,8V các bạn. Một viên pin 18650 cũ này là 3,8V và đo 2 viên mắc nối tiếp nhau thì nó thành 5,1V các bạn ơi. Nó nhiều công dụng lắm các bạn ơi và mình có video riêng. Còn các bạn mà thích làm cái video này, đồng hồ này thì các bạn hãy xem cuối video nha, mình sẽ trình bày chi tiết cho các bạn luôn. Nhưng hãy quay lại cái vấn đề này các bạn ơi. Điện 12 và cung cấp cho quạt là nó rất mát luôn các bạn. Quạt chạy rất mạnh, mát quá các bạn ơi. Thực sự là mát luôn này, rất là mát luôn. Khi nào cần làm cho nó mát thì các bạn dùng nha. Bây giờ mình sẽ ngưng cái này. Giả sử các bạn không muốn dùng quạt nữa mà các bạn dùng đèn LED, cung cấp cho đèn LED nó vẫn được luôn. Mà mình đang sẵn sàng để muốn giới thiệu cho các bạn. Ở đây có 2 thanh đèn LED, mình mua 12V và mình cắt ra từng đoạn ngắn như thế này và mình cung cấp cho cả nó. Rồi các bạn thấy nó sáng dữ không? Rất tuyệt vời nè. Mình sẽ né cái ánh sáng này ra để cho cái đồng hồ này nó không bị chớp nữa các bạn nha. 12V và dòng tiêu thụ là 0,98, tức là xấp xỉ 1A các bạn. Rất là sáng các bạn. 1A có nghĩa là dòng rất mạnh các bạn nha. Các bạn hãy tự tính là dòng 1A là nó rất là mạnh. Lấy ampere này nhân cho vôn này là hiện tại nó đang 12W các bạn nhé. Và mình đang sờ tay vào đây, nó không nóng gì hết, không có cảm giác là nóng gì cả. Và nó sẽ dùng bền bỉ lâu dài các bạn nhé. Vậy là mình đã giới thiệu cho các bạn rồi đó. Nó dùng đèn LED, dùng quạt máy hoặc là dùng thêm cái việc gì đó này cũng được, các bạn tự nghĩ ra thôi ha. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái cục sạc Oppo ra bao nhiêu vôn cũng được các bạn, rất là dễ dàng luôn. Sau khi mình đã hàn cái VR 5kΩ này vào đúng vị trí rất đầy đủ và hàn cái bảng đồng hồ để theo dõi điện áp ra, bây giờ mình sẽ cắm điện vào. Rồi bây giờ hiện tại là vẫn là 5V như cũ các bạn nha. Mình sẽ tiến hành chỉnh cho các bạn xem. Dùng tục vít mỏng lép này bằng vào đúng con ốc đồng và các bạn sẽ được vôn như tùy ý các bạn nha. Các bạn muốn lên thì các bạn bằng theo chiều lên. 6V các bạn ơi, 7V các bạn ơi, 9V nhá, 10V, 11V. Mình sẽ cho nó lên cao các bạn nha. 18V các bạn, 19V các bạn. Rất thoải mái luôn các bạn ơi. Bây giờ mình lại giảm xuống các bạn nha. Bằng theo chiều ngược lại nó sẽ giảm xuống. Và mình sẽ cố ý cho nó xuống dưới 5V xem sao các bạn nghe, có được không nha. Các bạn hãy chờ xem. Cho nó xuống dưới 5V xem nào. Rồi xuống dưới 5V các bạn ơi. Và mình muốn cho nó xuống tầm 3,7V, đúng bằng một viên pin của 18650 xem. Rồi 3,7V các bạn.
rất là ưng ý. Giờ mình sẽ băng lên các bạn nha, và các bạn muốn bao nhiêu cũng được. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ tiến hành làm. Các bạn yêu thích hãy tiếp tục theo dõi nha. Để thêm cái VR 5 kg này vào cục sạc điện thoại Oppo các bạn, đầu tiên các bạn hãy mở ra để lấy bo mặt. Muốn mở cái Oppo này các bạn lấy ở phía dưới chân này các bạn. Ở đây mình mở rồi, bây giờ nó rất là dễ ra các bạn. Và đây là bo mặt. Chip nguồn là đây các bạn. Mình sẽ ghi tên chip nguồn này lên trên để cho các bạn nhìn dễ thấy nha. Các bạn sẽ hàn vào chân số 1 này các bạn. Đây là chân số 1 của chip nguồn. Chân giữa của VR này á, là các bạn hàn vào chân số 1. Còn chân số 1 và số 3 của VR các bạn hàn vào đây nè. Điện trở này và điện trở này. Các bạn lưu ý nha. Ở đây là hang chân số 1, ở đây hang chân số 3. Còn chân số 2 của VR là hang vào đây các bạn. Chân số 1 của con IC nguồn. Tên IC nguồn này mình viết ở trên bảng cho các bạn xem nha. Rồi chúng ta bắt đầu hang vào thì sẽ có kết quả mỹ mãn các bạn ơi. Bây giờ mình chiếu gần cho các bạn xem xét mình hang như thế nào để lấy kinh nghiệm các bạn nha. Hai chân ngoài của VR và chân giữa. Chân giữa đây các bạn. Chân giữa này hang vào chân số 1 của con IC nguồn này các bạn nha. Chân giữa tức là chân số 2 hang vào chân nguồn của con này. Còn hai chân ngoài 1 và 3 này hang vào hai đầu của cái điện trở để lấy điện áp so sánh. Bây giờ mình sẽ cho nó có tải xem nó có khả năng như thế nào các bạn nha. Thì mình đã cắm cái đèn LED 12V cho các bạn xem. Trời ơi sáng rực rỡ luôn các bạn. Quá sáng luôn này. Hai thanh đèn LED này tầm 10W các bạn. Rất sáng luôn các bạn. Như vậy là khả năng duy trì điện áp của nó rất là tốt các bạn nha.
Rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình làm video này muốn giới thiệu cho tất cả các anh em có một cái cách làm nâng cái điện áp 5V của các cái cục sạc điện thoại iPhone này các bạn thành điện 6V, 9V, 12V hoặc là 15V nếu các bạn muốn, vẫn được hết. Và lấy được điện áp cao nhưng mà dòng nó vẫn ổn định các bạn, rất là tốt. Mình đã làm và hôm nay muốn giới thiệu cho anh em cùng nhau làm các bạn nhé. Trước hết các bạn phải mở cái cục sạc ra để xem linh kiện bên trong và chúng ta bắt đầu làm. Muốn mở cái này các bạn dùng cái thanh sắc mỏng này các bạn tách đều 4 phía dưới cái chân này các bạn nhé. Sau khi tách đều là nó sẽ ra được cái nắp rồi thì các bạn nhẹ nhàng kéo ra các bạn nha. Toàn bộ bên trong nó như thế này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm. Mình sẽ tìm cái vị trí và mình sẽ kích cho nó lên và các bạn cùng theo dõi nhé. Mở ra được rồi á, các bạn sẽ nhẹ nhàng tách hai cái bo ra hai bên riêng biệt để sẵn sàng cho việc tìm cái vị trí linh kiện mà mình ở đó. Mình sẽ thêm vào một cái VR để thay đổi cái trị số vôn ra theo mong muốn các bạn. Và cái điện trở đó nằm dưới cái cuộn dây này các bạn ơi. Mình sẽ dùng chì hàng nhả cái cuộn dây đồng này ra ở các vị trí chân hàng này 1, 2, 3, 4, 5, 6 chân hàng này các bạn, là mình sẽ dùng chì để nhả, bột chì nhả hàng đó các bạn. Mình sẽ hàng vào đây. Dùng bột nhả chi này các bạn nhé. Mình lấy ra một viên, sẽ hàng vào và nhả đúng vào các cái vị trí của cái chân chì này, 6 cái chân này các bạn nhé. Khi nào độ nóng nó vừa đủ là nó sẽ tự động ra được các bạn. Cuộn dây đồng các bạn nối như thế này giống mình nhá, để dễ kiểm soát, dễ gắn cái VR này vào, nhất là dễ dàng nhìn và chỉnh được cái VR này các bạn nhá. Quan trọng nhất là có thể thấy được các cái vị trí của cái điện trở hồi tiếp để gắn cái VR này vào các bạn. Xin các bạn nhìn kỹ nha. Tiếp tục mình sẽ cho cái VR này vào. Gắn như thế nào thì đơn giản thôi các bạn. Dây màu đỏ là chân giữa của VR 5 kg này, mình gắn vào chân số 3 của con chip này các bạn. Chip nguồn này, chân số 3. Dây màu đen này mình gắn vào mát chung của cái bo này. Còn dây màu xanh dương, xanh blue này xanh lục này mình sẽ gắn vào dương của cái diode nguồn hồi tiếp. Chỉ vậy thôi các bạn, có sơ đồ kèm theo. Các bạn nhìn đó mà làm cho đúng nha.
Sau khi mà gắn được cái VR 5 kΩ này vào đúng vị trí để cần chỉnh á, thì chúng ta có được cái sản phẩm như thế này. Và tư thế này sẵn sàng cắm điện để điều chỉnh điện áp ra ở đây các bạn. Muốn bao nhiêu vôn tùy ý các bạn. Và mình muốn nhắc lại cho các bạn là VR này phải nối đúng vị trí. Đó là dây màu đỏ là chân giữa nối vào chân số 3 của con IC này các bạn. Theo sơ đồ các bạn nha. Hai chân còn lại là các bạn nối vào một chân mát và một chân dương của cái điện áp hồi tiếp này. Chỉ như vậy thôi các bạn nha. Các bạn hãy nhìn vào sơ đồ để làm giống mình, là tự tin hoàn toàn các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện 220V AC vào hai sợi dây mình đã hàng sẵn đây để hưởng thụ cái thành quả mà có thể điều chỉnh điện áp ra của cái cục sạc iPhone như mong muốn các bạn ơi. Giờ là lúc mình sẽ cắm điện và chỉnh cái VR để thay đổi điện áp ra của cái cục sạc iPhone này các bạn nha. Và để thuận tiện cho việc làm mà mình sẽ cắm điện á, thì mình đã thay cái phích dây này bằng hai sợi dây này cho nó đơn giản các bạn nha. Và sẽ cắm cái bảng đồng hồ đo này vào cái cổng sạc điện thoại để đo vôn cho nó tiện lợi các bạn nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cắm nè. Các bạn chú ý theo dõi nha. Đây là chính là thành quả đây các bạn ơi. Đỏ rồi, đang là 5V các bạn nha. Sau khi mình nối cái VR này vào với một vị trí nào đó, nó đang nằm ở mức là 5V. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho các bạn xem nó thay đổi lên xuống như thế nào, các bạn theo dõi nhá. Mình sẽ kẹp cái này. Bây giờ mình chỉnh lui là nó giảm vôn các bạn ơi. Nó giảm, đang giảm này 3 mấy vôn này các bạn, 3,7V này. Nếu các bạn muốn thấp thì các bạn vặn xuống các bạn nhá. Bây giờ mình sẽ vặn lên lại nha. Cho nó lên lại 5V rồi các bạn nha. Và tăng hơn 5V nè các bạn. Các bạn theo dõi nha. 6V rồi các bạn ơi. 7V rồi các bạn ơi. Rồi. Có khả năng là 8V đó các bạn. Cao nhất là 8V. 8V các bạn nhé. Cái VR này mình đang để cái thang là cao nhất là 8V các bạn nha. Và các bạn có thể thay cái VR khác, nó sẽ cao lên tới 9V, 12V các bạn nhá. Và các bạn dùng thoải mái. Bây giờ mình chỉnh lại lần nữa nha, về 5V này. Mình dừng lại các bạn nhé. Và chỉnh xuống nữa nè các bạn nhé. Dưới 5V nè. Rất thoải mái luôn các bạn ơi. Rồi mình cho lên lại các bạn nha. Như vậy là cục sạc điện thoại iPhone nguyên gốc của nó là 5V. Bây giờ chúng ta có thể chỉnh lên được dưới 5V và trên 5V một cách thoải mái các bạn ơi. Các bạn muốn bao nhiêu thì dừng lại nha. Mình dừng lại 6V này. 6V các bạn. Mình sẽ cho nó lên tầm 7V các bạn nha. 7V các bạn. Rất thoải mái các bạn ơi. Và lên hơn nữa cũng được các bạn nha. Gần 8V các bạn ơi. Sắp chỉ 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn ơi. Cái VR này của mình á, là nó để ở mức tối đa là như vậy rồi. Các bạn có thể thấy VR này
10 kg, 20 kg hoặc 50 kg là có cái tầm chỉnh nó rộng hơn các bạn nha. Nó sẽ cao hơn 8V á. Rồi, như vậy là đã thành công phương pháp thay đổi điện áp ra của cục sạc iPhone các bạn nha. Các bạn cứ làm là được các bạn nha. Chúc các bạn làm thành công giống mình nha.